cái beat thật chill đưa tao về với bản chất. Denver keep it real, rap theo kiểu đơn giản nhất. Cuộc chơi đi hơi xa hơn cả thứ mà ta từng mơ về. Bật cho ta còn beat, coi Denver tiếp tục làm thơ nè. Con gấu kiếm ăn đủ thì nó mới có thể ngủ đông. Đại bàng tập đập cánh trước cả khi nó đã đủ lông. Chịu như vết thương nhất mới đủ sức làm con sói đầu đàn. Có người trong nghịch cảnh càng không được phép chịu đầu hàng. Trong đầu là vàng, lửa trong tim, dưới chân sỏi đá. Không có hoa hồng nếu không làm mà chỉ giỏi phá. Có lẽ việc ta làm chỉ là thứ gì đó đang hợp thời. Cũng vui vì làm chiếc lá trong vô vàng hoa lá bay rợp trời. Cũng may không làm idol, không phải mang gánh nặng đến chịu vai. Một bài nhạc lộn xộn kỷ niệm ngày có được 1 triệu like. Nếu mọi người cho ta 1.000 là ta sẽ có ngày 1 tỷ đồng. Lấy tiền đó lên vùng xa xây được mấy cái lớp học vỡ lòng. Anh đang cuối cùng dần buông xuống, bỗng thấy thêm một ly trà đắng chát. hai về trên phố, hai bên hàng cây. Mai có lẽ là một ngày nắng khác. Ngàn một đóa nằm trong bàn tay, trước khi theo con gió mà khô đi. trong ta giữ tròn giấc mơ của ngày. Để ta biết mình không hề vô tri. Gọi ta là mít đặc, bạn ta là biết tuốt. Và ta đang phiêu lưu, chuyến đi không biết trước. Đâu có ai mà biết được. Mấy thằng thích hát ca, lông bông từ ngày đó đến bây giờ là rap star. Đám người ở trong chuồng, nói tụi ta ngông cuồng. Nói tao vô văn hóa, nhưng mà ta không buồn. Đẹp hơn hoa trong vườn, đôi khi như bác sĩ. Moi móc hết tâm can, mặc kệ người khác nghĩ. Cũng đã quen với đắng cay, bước vào đời tay trắng. Cùng lắm lại trở về với trắng tay. Mỗi ngày ta thức dậy, dành một lúc ngắm nhìn mây trắng bay. Khi mày yêu cuộc đời cũng sẽ yêu mày đắm say. Có quá nhiều thứ muốn anh chi, nhiều người thì cũng muốn. Anh sẽ xuống nhanh đi, khi tóc còn như vườn cải, còn đang bộ luống xanh rì, như Trịnh Công Sơn, anh muốn để gió cuốn anh đi, Hạnh phúc là khi về nhà, mẹ vẫn chờ ba gian rộng cửa. Những lúc như thế, đời chẳng còn gì quan trọng nữa. Mày sẽ không biết mày đã từng may mắn tới cỡ nào, cho tới khi mày hiểu được sự nhẹ nhõm của một cái thở phào. Ta chỉ muốn được yên, đừng nỡ nào. Anh đang cuối cùng dần buông xuống, thấy thêm một ly trà đắng chát. hai về trên phố, hai bên hàng cây. Mai có lẽ là một ngày nắng khác. Ngàn một đóa nằm trong bàn tay, trước khi theo con gió mà khô đi. cho ta giữ tròn giấc mơ của ngày. Để ta biết mình không hề vô. Sống phải hiền chứ đừng quá lành, lành quá tụi nó bắt nạt. Tụi nó sẽ vắt kiệt mày đến từng đồng xu cắt bạc. Dù mày cầm tính con gì, tụi nó cũng muốn cưỡi lên đầu, cưỡi lên cổ. Cho dù mày có lè lưỡi rên. Khi mày đã từng nghèo khó, tay mày đã từng chai và sạn. Tao tin là mày sẽ biết ở bên mày có ai là bạn. Thử ngã một lần mà coi, mấy ai chịu đỡ mày đâu. Đa số là cười vào mặt, rồi tiện thể đạp xuống thật sâu. Vì cho đời mà, chua như là dưa ghém. Tụi nó thích hạ thấp người khác để che đậy cảm giác thua kém. Tụi nó sẽ phán xét mày bằng tư duy chưa quá lớp chồi. Mày ngã, tụi nó cười to, mồm nó há như cá đắp mồi. Rải một chút cắm cò, tìm tụi nó không cần phải lội ao. Nhiều khi tao thấy tiếc, niềm thân ái mà tao đã vội trao. Tụi nó sẽ không xuất hiện khi không thấy được một chút lợi nào. Làm ăn tao thì được, đừng có muốn làm mông cổ nội tao. Anh đang